Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Lúc em gặp á là quê mùa lắm chị. Ảnh tên Phi, mọi người đen nữa, giỏi cô gái lắm mà chị. Cái ngày đó bị em lừa. Xin mời quý vị hãy dành một tràng pháo tay để chào đón cặp vợ chồng đầu tiên. Chào hai em. Mời tụi em ngồi. Mời em giới thiệu về mình. Dạ, em tên là Lê Thị Ái Linh, năm nay em 27 tuổi, hiện tại em là kế toán. Còn em? Em tên là Lâm Hồng Phi, năm nay em 32 tuổi. Em làm bên lĩnh vực xây dựng. Phi Linh là gặp nhau ở đâu? Dạ, tụi em gặp nhau cách đây cũng gần 10 năm. Hồi đó lần đầu tiên em gặp ảnh là ảnh là bạn của cậu em, rồi của anh em nữa. Tại vì mọi người chơi chung một cái hội kêu là hội ăn chơi á, chuyên đánh bài nè, đi nhậu nè, một cô gái nữa. Rồi sao? Vậy là ảnh đi theo, xong rồi tới nhà chơi, xong rồi gặp luôn em. Trời ơi, lúc đó chắc vợ em đẹp lắm ha, bây giờ đẹp quá trời luôn rồi. Không đâu chị, lúc em gặp á là quê mùa lắm chị. Đó nghĩa là lúc mà qua gặp á là em đã sắp xếp trước rồi đó. Chứ còn khi mà gặp ở dưới quê mà bạn em dẫn về á là em thấy cô này mặc đó là đồ quê mùa lắm. Nhưng mà lúc đó em trong trạng thái mà gọi là nửa say nửa tỉnh á. Em nhìn nhưng mà em cũng vẫn nhận biết được là cái cô này áo lụa Hà Đông của anh rồi đây nè. Cho nhìn qua một cái màn khói rượu thì thấy là tuy quê mùa nhưng mà xinh đúng không? Rồi sao? Ảnh là người chủ động cua em trước à? Dạ, lúc đó là cái hồi đó là ảnh gặp em nhưng mà em không có biết. Sau này ảnh theo mấy anh qua nhà em chơi thì mấy anh mới sắp xếp làm sao đó thì mới đòi em giới thiệu mấy cô bạn của em là Mai cho mấy ông cậu, mấy ông anh trong nhà đó. Thì mọi người mới bắt là em làm bà Mai mà phải dẫn qua nhà mấy cô bạn đó chơi. Thì mấy anh sắp xếp hết là xe nào cũng chưa một cái chỗ trống để chở bạn gái. Thành ra không có xe nào để chở em đi hết trơn á. Cái xong mấy người, ảnh tên Phi, mọi người đen nữa, mọi người hay kêu là Phi đen. Ê vậy thôi kêu Phi đen qua chở con bé này đi. Vậy là mới điện ảnh qua. Ảnh qua thì nhìn lui nhìn tới thì thôi chất đại em lên xe ảnh để có chỗ chở đi thôi à. Lúc đó là lần đầu tiên em mới thấy ảnh đó. Vậy hả? Rồi ấn tượng sao? Trời ơi, không có giống trong tưởng tượng em đâu chị. Em tưởng tượng người yêu của em là phải hào hoa phong nhã. Nhưng mà lần đầu tiên em gặp ảnh thì tóc tai lù xù, đen thui à. Râu ảnh hồi xưa ảnh để râu nữa cơ, râu quay nón, nhìn bụi bặm lắm, không có giống cái gu của em chút nào hết nên em không có chút ấn tượng nào hết trơn. Vậy á? Dạ. Cái cảm giác của em như sao? Dạ không, cái cảm giác của em là em gặp là em yêu cô đấy. Yêu rồi. Em liền luôn á. Bao lâu thì em mới yêu bạn này? Dạ, tại thời gian đầu á, gia đình em cũng cấm lắm. Tại cũng không trúng cái gu của mình nữa. Nên em cũng không thích. Anh hồi xưa giỏi cô gái lắm mà chị. Em đi làm thêm là chờ em sẵn ngoài chỗ làm thêm rồi. Em đi dạy thêm là ngoài trước cửa nhà học trò của em chui đầu ra cái là thấy ảnh lù lù cái đó rồi. Không có làm cái gì hay sao mình Cái nghĩa lúc đó là còn cái năm cuối của đi học anh. Thì cô cũng rảnh. Đã vậy rồi còn cái tính em là ham ăn nữa, toàn là mang đồ ăn tới cho em là em ăn à, mà em ăn là em đi chơi theo vậy đó. Cho ăn bao lâu thì mới dính con cá này? Dạ chắc khoảng gần 5 tháng anh. Dạ. 5 tháng là cái ngày đó bị em lừa. Cái ngày đó trúng là ngày 1 tháng 4. Cái ngày là nói dối ra em nghĩ là em lừa được, là lỡ mà có biết cũng không giận. Tại khi đó em nói là bây giờ cái yêu em không thì em về quê em không ở đây nữa. Còn cái yêu thì em có động lực em ở lại. Thì em nói vậy thì cổ là đồng ý ngay. Nói chung là mình cũng đã biết chắc là cá cắn câu rồi. Mà có nói yêu? Dạ không. Bằng hành động anh. Hành động gì? Ảnh nói bây giờ yêu hay không là phải nói bằng lời chứ không có gục lắc gì hết trơn á. Mà nói thì em ngại lắm. Tại ảnh là mối tình đầu của em mà hồi nào giờ em chưa có yêu ai hết trơn á. Cái xong em mới thấy ảnh lơ đi thì em hôn lên má anh cái. Và sau đó thì là chính thức yêu nhau luôn từ lúc đó. Bao còn lâu? gì nữa? Bao lâu? Dạ tụi em yêu nhau khoảng chừng 5 năm thì mới cưới. Tháng 11 này là tụi em cưới nhau được 4 năm. Coi như là em yêu và lấy người đó luôn đó. Dạ. Em cũng mối tình đầu á chị. Không dám Mối đâu tình đầu trời. nhưng mà mối tình đầu 2 chữ số. Từ 1 tới 10 là người khác, còn em là số 11. Đó thì em cũng tình đầu. Tình đầu hay 2 chữ số. Hiểu. Rồi lấy nhau về thì phát hiện ở chồng mình có tính xấu gì không? Ảnh nóng tính lắm. Bình thường hồi xưa á, yêu em á có nóng tính cỡ nào á mà hai đứa giận nhau cũng im re à. Vậy mà cưới nhau về mỗi lần giận nhau là anh tưởng tượng giống như trong chuyện Son Goku á, mà lúc mà Son Goku mà biến hình thành siêu nhân á, tóc tai dựng đứng lên, cái miệng thì mỏng mà cong lại, xong chửi, có khi còn sưng mày tao luôn. Trời ơi em giận kinh khủng. Sưng mày tao là lúc đó sưng sao ta ngộ á? Kiểu như là chỉ tao vô mặt em. Một lần thôi chị, một lần duy nhất thôi, nhưng mà lúc đó đang trong trạng thái xỉn á. Nó chửi sao đó?
giờ muốn sao, thấy cưng quá là lì mặt ra phải không, giờ tao không có giỡn mày đâu nha. Dạ. Mà nói lớn không? Dạ lớn lắm, đã vậy thôi còn giữ lên nữa nhìn kinh lắm. Mà giờ còn không? Dạ tại giờ mấy bữa giờ chưa có chuyện gì cãi nhau, còn cãi nhau nữa em cũng không biết có không nữa, nhưng mà em nghi chắc có á. Nhưng mà hồi đó giờ là chỉ duy nhất có một lần thôi. Dạ đúng rồi, một lần. 4 năm mà chỉ có một lần vậy Không, đó. một lần đó là một lần ảnh xưng mày tao thôi, còn giận tao. nhau thì giận nhau còn nhiều lắm. Ảnh nói em là cái tật hay ghen, nhưng mà em ghen đúng. Chị nghĩ sao tự nhiên có điện thoại tới cái em bóc lên, biết rồi, xong cúp máy. Mà trong rõ ràng á em nghe tiếng phụ nữ đàng hoàng. Em hỏi ủa anh giờ đi đá banh mà sao có phụ nữ gọi điện cho anh chi vậy? Cái anh nói không, đàn ông mà đâu có phải phụ nữ đâu. Mà trong khi điện thoại loa là em nghe rõ ràng phụ nữ. Vậy mà anh cãi xong rồi còn nạt em, quay lại nạt em nữa. Ghen lung tung, giờ này đá banh phụ nữ nào gọi. Cái xong hai đứa cãi nhau. Cuối cùng chị biết sao không? Đúng là phụ nữ gọi. Chị đó là bồ của anh bạn, không có liên quan gì hết trơn á. Lý do là bồ của anh bạn hỏi là có tới sinh nhật anh bạn không. Để em kể cho chị, cái đó là em sắp đi đá banh thì em thấy cái điện thoại của anh bạn, thấy số anh gọi tới thì em mới bắt lên, nó nói em nghe nè anh. Thì ai ngờ là cái bà bồ bà lấy cái số gọi, bà gọi lên là để dự sinh nhật á. Thì em lúc nôn quá em đại xong em đi thôi. Khi đó cô lại quyết làm cho lẻ, rồi sau em giận em đi luôn. Đi đá banh xong đi nhậu tiếp. Mà không đi sinh nhật. Cái lần mà em xưng mày tao vợ em là lúc vợ em nhõng nhẽo cái gì mà em phải Chuyện nhỏ lắm chị. Như hôm đó em đi nhậu về, coi như là bất đồng với cách dạy con vậy chị. Thì vợ mới xen vô. Mà khi đó mình đang bực rồi tự nhiên xen mà cái kiểu mà lại là mà binh con hả? Dạ đúng rồi, binh con mà mình không thích thì mình mới nói thì cãi lại, cãi qua cãi về vậy em tức quá em mới xỉ mặt em nói là không được mày tao vậy đó. Rồi ngoài ra còn cái tật xấu gì nữa không? Bữa nay có thêm cái tật nữa là bắt em viết đơn ly dị. Có gì kỳ vậy? Em thấy các cặp vợ chồng khác là toàn là vợ viết đơn ly dị xong chồng không ký không à. Đằng này tự nhiên hai đứa đang cãi nhau, không có cái chuyện gì hết chút xíu à. Cái xong anh nói có ngon rồi viết đơn ly dị giống nhà bên kia đi, anh thách thức em vậy đó. Cái xong em tức quá, em cũng lấy viết đơn gì mà nhão giờ đâu biết đâu. Em cứ nhớ là cái mẫu đơn xin việc làm sao vậy á. Cái em lôi xuống, cái em viết xong thì thay đổi nội dung một xíu. Viết xong chưa đã nữa, anh dành anh ký trước luôn. Ký xong cái anh bóc điện thoại lên gọi luôn cho ba má chồng ba má vợ hai đứa luôn. Anh tự anh mét ảnh nào là ly dị rồi chuẩn bị ẵm con về tùm lum. Rồi xong đàn ông dữ vậy không? Đúng không? Rồi sao? Anh lúc này xỉn. Anh đang Đang xỉn đi về nữa lại cãi nữa. Cổ mới nói là sống không được rồi gì đó. Thì khi đó mình lại bực quá mình mới nói là sống không được thì sao? Thì giờ muốn gì thì cái cổ đó nó là viết đơn. Tại em gợi. Đúng rồi, cổ này, không? cái cô này là cái cổ mà cái mức độ càm ràm của cổ á là em nói là khủng khiếp lắm. Vậy Mà hả? khủng khiếp mà còn tự kỷ nữa. Là sao? Thì diễn là em đi theo cái chiều hướng mà nghĩa là người ta đang đi trên Trời ơi, con cái đường kiểu thẳng đó khó chịu lắm luôn đúng không? Em chỉ bực mỗi chuyện đó thôi chứ còn cái chuyện gì em làm cũng được hết. Tật xấu ông hết chưa? Còn ở dơ nữa. Trời ơi, ảnh đi làm mang giày tây mà dớ thì thường xuyên phải thay ra. Vậy mà thay ra là không bao giờ đem vô thau hoặc đem giặt gì hết. Để 1, 2, 3, 4, nhiều khi chục đôi để vàng vậy nè. Hết vớ, mua vớ mới mang. Em về quê em xin em bé thì trước khi về quê mấy cái đồ dơ là em giặt em phơi lên hết trơn rồi. Em chỉ dặn ảnh là lấy vô nhà xếp vô tủ cất. 4 tháng sau em lên treo nguyên vàng. Hết tật xấu chưa? Ở giờ còn gì nữa không? Dạ hết rồi. Hết rồi. Rồi tới phiên em. Chỉ cái mỗi là giận của ấy cái càm ràm thôi à. Rồi bây giờ em mong chồng em thay đổi cái gì? Ảnh bớt ở dơ lại. Còn gì nữa không? Bớt nhậu nữa anh. Còn em muốn giờ em thay đổi điều gì? Bớt càm ràm này, đừng có tự kỷ nữa. Cái gì mà nói ra em giải quyết nó nhanh. Chứ cổ là cổ cứ tự kỷ, cổ suy diễn tứ lung tung hết là mình không có thể nào mà giải quyết được là cổ đang cần cái gì, muốn cái gì để em giải thích. Chị thấy vậy nè, em á thì là nói gì thì nói, thì em cũng đã từng trải hơn cổ rất là nhiều trong vấn đề tình trường đúng không? Chứ còn riêng vợ em á thì là tinh khôi. Cho nên nếu mà để mà so sánh giữa vợ em với những người phụ nữ khác mà em đã từng gặp á, thì chắc chắn là về kinh nghiệm về tình trường á, thì chắc chắn vợ em không bằng những người kia. Nhưng mà không ai bằng vợ em là vì em là cái người mà gọi là
nguyên đai nguyên kiện bóc tem từ hồi lúc mà nó còn cả thùng cho tới bây giờ, đúng không? Thì chị nghĩ như vậy nè, trong cái việc mà để cho vợ chồng á càng ngày càng yêu nhau hơn á, cái mà điều em muốn sửa ở vợ em á thì chị nghĩ em phải là người chủ động sửa cho vợ em. Tại vì nếu mà em muốn cổ có kinh nghiệm thì em phải dạy cổ, chứ còn nếu mà em mà để cổ tự học á là nhiều khi cổ phải học một kinh nghiệm chỗ khác, chị nói ví dụ vậy. Đúng không? Cho nên rằng em phải thấy rằng em rất là sung sướng vì vợ thì đẹp nè, trẻ nè, mà lại yêu mình tha thiết như vậy, em quý trọng cái đó. Cho nên những cái yêu cầu của vợ em mà bớt nhậu nè, gọn gàng một chút xíu thì chị nghĩ cái điều đó em làm được mà. Dạ được cái gì. Rồi, ok, xin cảm ơn em. Dạ em cảm ơn chị. Không tổ chức nữa, dẹp luôn. Rất là thích sống ảo. Quá điệu trên mức cần thiết. Bà này thì bà rất là man, bà rất là nam tính. Và bây giờ xin mời quý vị dành một tràng pháo tay để cùng gặp gỡ cặp vợ chồng tiếp theo. Nhìn hai bạn này có cái nét rất là cổ điển. Cứ như là một hoàng tử và một nàng công chúa vậy. Cảm ơn anh chị. Cảm ơn anh chị ạ. Hai em lấy nhau lâu chưa? Tụi em lấy nhau được chừng 7 tháng ạ. Em đang có tin vui đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Ồ, hay vậy ta. Mấy tháng rồi? Dạ Gì em bụng được em? 5 tháng ạ. Trước tiên xin chúc mừng hai vợ chồng em Dạ, vâng, cảm đón ơn nhận chị tin ạ. vui này. Rồi, mời hai vợ chồng giới thiệu về mình. Em là Nguyễn Thu Hương, năm nay em 26 tuổi, em là tiếp viên hàng không ạ. Dạ. Còn em? Dạ em là Đỗ Đình Hiển. Năm nay em 27 tuổi. Em cũng là tiếp viên hàng không. Hai em là gặp nhau ở một cái nơi nào? Cái bối cảnh mà gặp nhau á là tụi em hôm đấy là đi bưng quả cho một cặp đồng nghiệp trong công ty. Thì em là bưng quả cho bên nhà trai, còn vợ em thì lại bưng quả cho bên nhà gái. Nói chung là cái ấn tượng ban đầu của em với vợ em á, cái hôm đấy em gặp á là không phải là cái vẻ bề ngoài, mà em lại ấn tượng là do là cái đồng hồ vợ em đeo. Nó hơi đặc biệt là chỗ này là thứ nhất là cái đồng hồ đó là đồng hồ của nam, mà cái đồng hồ đó là đồng hồ em lại đang tìm cái cô gái này. Thứ nhất là cổ là nữ mà cổ lại đeo cái đồng hồ nam, là một cái gì đó đặc biệt rồi, mà lại đúng cái đồng hồ mà mình lại đang tìm, cho nên là thế là em mới tìm hiểu cô này như thế nào, coi là có hợp với mình hay không. Mà vì cái đồng hồ đó mà em có cái ấn tượng với bạn này. Dạ đúng rồi. Bắt đầu đến bắt chuyện. Không, em không bắt chuyện, tại vì lúc đó em cũng hơi nhút nhát xíu. Thì sau cái buổi tiệc á thì em mới về, em mới hỏi cô dâu là cho mình xin cái Facebook của cái bạn nữ đấy. Nhưng mà do là lúc đó do quá tập trung vô cái đồng hồ, cho nên là em tả cái hình dáng của vợ em nó không có được chính xác. Thế là cô dâu lại cho một cái Facebook của một người bạn đồng nghiệp, cũng cái hôm đấy cũng bưng quả luôn. Không phải là cô này. Em cũng vào cái Facebook cô đấy rồi em lại tìm cái cô này để mà em lại làm quen cô này. Hai vợ chồng chị chat qua Viber với Facebook. Tại vì sau cái hôm đấy thì vợ em lại đi làm. Nửa tháng sau thì mới quay về lại Sài Gòn, thì mới là hai vợ chồng mới gặp. Bạn này có ấn tượng với bạn này liền không? Em thì thấy là đây là người đầu tiên á, mặc dù lần đầu gặp gỡ nhưng mà nói chuyện rất là người Bắc người ta gọi là đong đưa ấy chị. Tôi nghĩa là nói chuyện rất là thoải mái, như kiểu quen nhau từ mấy trăm năm rồi ấy. Từ trong tiềm thức đúng không? Bao lâu thì tụi em mới yêu nhau? Sau cái lần đấy thì em mới bắt đầu em thích, cho nên là em muốn gọi là cua cô này, quyết định cua cô này. Tấn công. Thì mới hôm đấy mới sắp xếp nghỉ phép thì rủ cô này đi Đà Nẵng chơi. Tại vì cô này cô có nói là cô rất là thích đi Hội An, nhưng mà lại chưa có dịp đi. Mà Đà Nẵng thì là em lại đi rất là nhiều, cho nên là cái Hội An là em rất là rành. Em chở cô này đi Đà Nẵng, đến Đà Nẵng chơi, xong rồi cả hai vợ chồng đi xe máy đến Hội An. Rồi chiều hôm ở Hội An thì em mới ngỏ lời, em tỏ tình. Vậy là bao lâu rồi? Cái tỏ tình đó đến cái lúc cưới nhau á thì là bao thời gian? Dạ khoảng 1 năm vậy ạ. Rồi bây giờ mới lấy nhau được 7 tháng. 7 tháng. Dạ Tức là vâng. tụi em khoảng gần 2 năm tìm hiểu và yêu. Dạ gần 2 năm luôn. Rồi từ lúc mà chấp nhận ảnh rồi cho đến lúc cưới nhau thì có những cái khó khăn, có những cái trở ngại gì? Khi mà tụi em chuẩn bị đám cưới á, em thì người Bắc mà anh ấy thì người Nam. Cái phong tục tập quán của hai miền nó rất là khác nhau. Nhà em thì yêu cầu là phải đám hỏi, đủ lễ. Nhưng mà anh ấy thì nói là không có đủ thời gian, cũng không có đủ phép để xin để mà ra Hà Nội nhiều như thế nữa. Nên là tụi em cái khoảng thời gian đấy cũng có căng thẳng, và thậm chí là đến trước ngày cưới thì vẫn căng thẳng với nhau. Ôi trời. Nhưng mà Khi nào có suy nghĩ đời hủy cưới không? Anh ấy đã nói với cả em, là nói Ngay trước cái mặt đêm. ba má luôn Ngay. là ngày mai không đám cưới nữa. Ôi trời Mà ơi. khách khứa mời hết rồi. Dạ. Hú hồn không? Rồi cuối cùng mình làm sao để mà quê được? Tại vì em cũng thời điểm ấy em cũng bị áp lực. Trước đấy thì do cái hai bên gia đình chưa thống nhất được cái phong tục á,
rồi lại gặp thêm cái là cái thời điểm ấy thì trong công ty cũng có cái cơ hội để mà thi lên tiếp viên trưởng. Vợ em thì lại một người rất là hiếu thắng, trong khi em là một cái người gọi là an phận. Em không có nhu cầu em thi lên, nhưng mà vợ em thì cứ muốn em phải thi. Muốn em phải thi. Thì vừa áp lực vừa phải đám cưới tổ chức mà vừa lại phải thi, cho nên là cả hai cái nó làm cho em nhiều khi cũng đuối sức luôn. Dạ đúng rồi, cho nên là cái đêm hôm đấy em thực sự là chịu hết nổi, bật lên nóng lên, mình nói thôi ngày mai không tổ chức nữa, dẹp luôn. Mà như rất may là đã gọi là vượt qua được cái đêm đó, nhưng mà là ai đã hóa giải được cái Sáng hôm sau cũng chủ động em nhắn tin, một lát sau cũng thấy nhắn tin lại, nghĩ là em đã chịu đầu hàng trước. Em chịu xuống nước trước. Tối hôm đó em cũng rất là muốn nhắn tin, nhưng mà lại cứ đợi xem là phút cuối nó như thế nào. Mừng quá. Anh hỏi em, dạ. Vợ em á, anh nhìn thích rất là hiền thục, dạ. Nhẹ nhàng nè, thùy mỹ nè. Thế thì ở nhà thế nè. cái động tác là thường là bối rối nè, suy nghĩ không nói sao. Cá thằng ta cái nơi. Trời ơi, bây giờ cho em kể trước. Thì thứ nhất là nhìn như vậy thôi nhưng mà lại rất là bướng. Em không nghĩ là lại bướng như vậy. Mình đã nóng, bản thân mình đàn ông mình nóng, mà người phụ nữ cũng nóng theo. Thế là cái mâu thuẫn nó lại bị đẩy lên. Rồi lại ở rất là sạch mà đến nỗi mà em sợ. Ví dụ như khi em tắm chẳng hạn, bình thường mình tắm xong ra thì mình cũng đã lau sơ trong đấy rồi, ok rồi, mà ra thì vợ em lại sao cái lưng nhiều nước quá vậy, sao thôi để lấy cái khăn lau mà đấy cứ như thế, những cái nhỏ như thế, cứ để ý từng ly từng tí của em, cho nên là nhiều khi em cũng rất là bực mình. Rồi còn chuyện gì nữa không? Rất là thích sống ảo trên Facebook. Đúng rồi, tại vì ngày nào cũng lướt Facebook, sáng mở mắt ra là mở Facebook lên coi từ trên xuống dưới, rồi đồng nghiệp bạn bè có cái này đi kia lại cứ thế về, sao anh không làm cho em cái này, sao anh không giống như người ta, chồng người ta như thế này kia thế nọ. Em thì rất là nhức đầu cái vấn đề đấy. Em nói mọi người có một cái cuộc sống riêng, mọi người có một cái cách thể hiện tình yêu riêng, chứ không phải ai cũng như ai. Giờ cái bệnh ghiền Facebook là hình như là của tất cả mọi người hay sao á? Em nãy giờ là chồng em nói những cái điều đó cũng khó chịu nha. Thế thì với ảnh làm điều gì cho em khó chịu? Em thấy anh ấy quá điệu trên mức cần thiết. Điệu ấy mà. Điệu lắm luôn á. Tại vì em là con gái á, nhưng mà em cũng không điệu đến mức tớ. Tại vì bà này thì bà rất là man, bà rất là nam tính, chịu không? Tối ngày bà cứ thế đồ đàn ông, bà cứ thích dạng như mặc ra cái style mà đàn ông, chịu không? Mà em thì em thích phụ nữ người ta nữ tính dịu dàng này kia, mà cứ thế cho nên là chồng em mua rất là nhiều quần áo về, mà có những đồ mà chưa mặc. Thậm chí là anh là người Sài Gòn, nhưng mà anh rất thích mua áo khoác, áo măng tô, áo lông, áo dạ, áo thước, áo... Sau đó thì cái đợt hồi trước em còn đi bay á, đang đi làm xong rồi thấy tin nhắn là em thấy anh mua cái áo ấy đẹp không? Xong rồi mình hỏi là thế đang mặc ở đâu đấy, bảo anh mặc trong nhà, anh khóa hết cửa xong anh bật điều hòa lên. Bảo là vì trời nóng quá nên anh bật điều hòa nên anh mặc áo măng tô này cho đẹp. Em thấy đẹp không? Anh đuổi mua áo này. Mà thực sự là ở Sài Gòn thì không có thời gian để mặc những cái áo đấy. Đúng rồi, mà mặc ra người ta nhìn chị hổm. không phải, tại vì em thì cũng có đi bay những cái nơi mà có mùa đông lạnh, thì cho nên là em cũng sưu tầm, em cũng rất là thích, em chọn những cái mẫu áo này kia, mà vợ em đi lại Nhưng mà cái chi tiết mà bật điều hòa cho nó lạnh để mặc đó là anh thấy nó cũng bệnh lắm đó. Nhưng mà ở nhà có làm chuyện đó bao giờ chưa? Có, lâu nhìn áo này đẹp quá xong rồi bắt đầu lại mặc áo vào, xong rồi tiếp tục đóng cửa bật điều hòa thế. hay thích ngắm mình trước gương để cảm thấy mình rất là tự tin, thì fashionista. Thế còn gì nữa không? Anh ấy thì em nghĩ là anh ấy không biết ghen đó. Em hay thử là hôm nay em đi làm gặp bồ cũ thế này kia, hoặc là bảo là đi chơi, đi chơi mấy giờ cũng được. Không có hỏi em là em đi chơi với ai hay là đi chơi đến ở đâu, đi mấy giờ về, không có biết ghen nhất là gì hết. Ủa sao vậy? Em thì em tin vợ em, thì tại vì em hiểu, em nghĩ là em đủ hiểu vợ em là người như thế nào. Nhưng mà cuộc sống này nó đầy rẫy những mưu mô, những cạm bẫy. Nhưng mà thì không phải là em hoàn toàn là không theo dõi là như thế nào, nhưng mà mình là một cách tế nhị hơn, mình không có, dạ đúng rồi, mình không có cầm điện thoại lên coi tin nhắn hay này kia. Em đi với ai tuy là vợ chồng nhưng mà mình vẫn có một cuộc sống riêng, mình tôn trọng cái cuộc sống riêng của nhau, cá nhân nhau. Chứ vợ em có đối với em như vậy không? Và em thì không ghen, nhưng mà cứ mỗi lần mà đến có lịch bay đi cái là tối hôm đấy là y như rằng là cứ giống như là hát cải lương ấy. Cứ anh ơi anh đi mấy ngày em ở nhà em ngủ một mình buồn,
có phải cứ mình ngủ chung mới chịu hay? Hương em có ghen không? Cũng không ghen. Nhưng mà em có cái kiểm tra riêng của em. Ví dụ như là thỉnh thoảng anh này vào đi tắm á, thì em sẽ mở Facebook ra em xem tin nhắn nhắn những ai, điện thoại nhắn với ai rồi lại. Ủa có. Ồ, mà trước khi em nói điều này ra thì chồng em rất là tự tin, rất là hai vợ chồng em nói chung là rất là tôn trọng cuộc sống riêng của nhau. Còn cha bây giờ hớn rồi phải không? Em hoàn toàn không biết là đến ngày hôm Bởi vì nay. anh nhìn thấy được cái thái độ của em. Em không hề biết là vợ em có kiểm tra em. Em cũng nghĩ là vợ em cũng sẽ tôn trọng mà cũng không có coi này kia, nhưng mà Chết rồi. giờ mới biết là lúc mình tắm rồi để điện thoại ở ngoài là cũng có coi. Vợ chồng còn cái tính gì mà làm cho em không vừa ý nữa không? Anh ấy luôn luôn nghĩ là cuộc sống anh phải có không gian riêng á, nên là khi mà về hai vợ chồng mà có nói nhau hay có vấn đề xảy ra, anh nó hay nói là anh đã quen với cuộc sống một mình rồi, mà em thì nói là tại vì lấy nhau rồi thì là không gian của hai người, có cái gì thì anh cũng phải chia sẻ, nhưng mà anh ấy thì không như vậy. Lúc nào anh ấy cũng nói là anh từ trước giờ 20 năm sống một cuộc sống một mình, quen rồi, không gian một mình rồi, đừng có động với có không gian riêng cho anh. Em thì em không thích như vậy. Bây giờ em muốn vợ em thay đổi điều gì? Cái bướng tranh cãi cái vấn đề gì đấy thì vợ em cũng nên dịu xuống thì giải quyết mâu thuẫn nó dễ hơn, chứ còn mình nóng vợ cũng nóng, thế là cả hai đều cái tôi của mình, cho nên là khó có cái tiếng nói chung. Nhưng mà thường thì tụi em hay mâu thuẫn ở những vấn đề gì nhất? Em nghĩ là cái quan điểm sống của hai tụi em đôi lúc nó vẫn còn khác nhau, nó không có. Ở điểm nào? Ví dụ như là em thì trong công việc em rất là hiếu thắng và em muốn phải thăng tiến trong công việc, nhưng mà chồng em thì luôn luôn nghĩ là em tạo cái áp lực đấy cho chồng em. Có nhiều lúc em nghĩ là đàn ông thì phải có một cái gì đấy nó có thăng tiến hơn. Cái đó là cái mâu thuẫn lớn nhất đúng không? Bản thân hai đứa đều là con một, nên là cái việc mà không ai chịu ai á, tại vì có gì thì đều Bộc lộ hết, bung bét ra xong lại huề ngay được. Trước hết đó là chị rất là gọi là cảm ơn á, là vì tụi em đã tham dự chương trình và ngồi để sẻ chia với lại chương trình cái cuộc sống của mình. Chị thấy rằng á, là với những người mà làm cái công việc như tụi em á, thì những người rất là hiểu biết. Đó, cho nên là không phải là dễ dàng gì để tụi em có thể chia sẻ cái riêng tư của mình. Nhưng mà khi tụi em xuất hiện ở đây thì có nghĩa là chương trình đã chạm được đến những cái điều mà những cặp vợ chồng á, họ thấy là họ cần có cái sự sẻ chia với nhau. Đó thì đó là một cái điều mà chị rất là sung sướng. Cái thứ hai nữa là đúng là cái yếu tố nghề nghiệp của tụi em á, nó tạo lên những cái tính cách mà không phải là tụi em có thể là kết lại với nhau là tụi em có thể là tròn trịa được ngay lập tức. Bởi vì á, đó như hai bạn á, từ nhỏ đến lớn đã là con một rồi, được cưng chiều rồi ha. Đó, và lại tiếp xúc với một cái môi trường mà rất nhiều áp lực. Nhiều khi công việc của tụi em không bộc lộ được cái tôi của mình cơ, đúng không? Lúc nào cũng phải là một cái gì rất là smooth, mềm mại, đẹp đẽ trong mắt của khách hàng. Chính vì vậy mà khi về nhà ai cũng có muốn là phải xả áp lực. Hơn ai hết tụi em hiểu cái điều đó. Nhưng theo chị là cái cuộc sống của tụi em sẽ tự điều tiết được, bởi vì hai em đều là những người có học hết. Tuy nhiên thì chị chỉ thấy là về cái không gian riêng tư á, thì chị đồng ý với lại ý kiến của chồng em. Đó, chị chỉ chia sẻ cái của chị đang làm thôi. Cuộc sống cảm ơn chị ạ. Cảm ơn tụi em. Cảm ơn em. Cảm ơn anh chị ạ. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một voucher trị giá 2 triệu đồng được sử dụng tại Rita Salon. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm trà Hoàng Ngọc 7 Nga Tây Ninh trị giá 1.500.000 đồng. Món quà thứ ba đó chính là 6 hộp viên uống sáng hồng nhất nhất trị giá 1.500.000 đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một phần quà bé bé hấp dẫn, một miếng cút chua nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu Chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Xin mời các bạn quay lưng lại, nghe kỹ câu hỏi nha. Vợ chồng bạn thích nuôi loại động vật nào? Nào, vợ chồng Linh Phi thích nuôi con gì? Em thế nè, con chó. Không thích nuôi con gì, thấy chưa? Rồi, vợ chồng bạn thích nuôi con gì? Con chó. Không thích nuôi con mèo. Ủa, không thích nuôi con nào? Trời ơi. Mời hai anh chồng bước qua quánh tù xì với nhau.
Người nào thắng người đó được quyền ưu tiên chọn màu. 2, 3, rồi. Rồi. Thì em chọn màu Mời luôn. em. Chọn màu xanh. Màu xanh. Rồi, chờ chút. Còn hai em. Chọn màu hồng. Màu hồng. Chị màu gì? Chị đỏ đi. Màu đỏ đi. Vàng Em màu vàng. Rồi, mời hai bạn Mời. qua. Rồi, nào. 1, 2, 3. Rồi. Như vậy chúng ta sẽ còn 2 phần quà hấp dẫn dành cho 2 cặp vợ chồng. Điểm nào? 1. Kính thưa quý vị, như vậy chúng ta còn một phần quà dành cho khán giả xem chương trình Vợ Chồng Son. Đó chính là một voucher trị giá 2 triệu đồng sử dụng tại Rita Salon. Nhưng nếu được phần quà này, chúng ta phải trả lời câu hỏi của chị Hồng Vân. Và câu hỏi như sau: cặp vợ chồng thứ hai làm nghề gì? A. Hướng dẫn viên du lịch. B. Tiếp viên hàng không. C. Nhân viên kinh doanh. Và câu thứ hai, Quá đơn giản, quá đơn giản. có bao nhiêu người trả lời giống như bà? Kính thưa quý vị, đến đây thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói là tạm biệt. Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với chương trình 1001 chuyện. Và luôn luôn vào tối chủ nhật hàng tuần lúc 22h30, chúng ta sẽ lại gặp nhau trong chương trình Vợ Chồng Son trên kênh HTV7. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng MCV hợp tác sản xuất.